Bảo xin chào cả nhà thân yêu của kênh Đường Phố Vlog. Hôm nay Bảo có dịp ghé đến Lan Đình Bến của nhà thơ Lan Hinh tại tỉnh Bình Thuận. Các bạn hãy cùng Bảo tham quan khu Lan Đình Bến của nhà cô Lan Hinh nhé. Chúng ta cùng tham gia tiết mục trong buổi lễ dâng biển Lan Đình Bến của nhà thơ Lan Hinh theo quan họ Bắc Ninh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Lan Đình Bến, tọa lạc tại địa chỉ xã Đông Hà, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận. Các bạn có thể lên Google Maps tìm trên định vị sẽ ra Lan Đình Bến. Địa điểm Lan Đình Bến là của nhà thơ Lan Hinh, con gái thi sĩ Ái Nam Trần Tấn Khải. Bà cũng đồng thời là người quản lý nhà tưởng niệm của gia đình ở phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh của cụ Á Nam Trần Tấn Khải. Có những thi sĩ nội thơ ca của mình lên mây trời với những ảo tưởng và ảo cảm lãng mạn, nhưng cũng có những người thơ nối câu chữ của mình xuống đất, kết vào muôn nỗi nhân sinh đầy tính hiện thực. Thơ ca của nữ sĩ Lan Hinh thuộc khuynh hướng thứ hai, có thể cảm thức hiện thực không chỉ là một lựa chọn của nữ sĩ mà còn là sự di truyền từ những nỗi trăn trở ưu tư với đời trong huyết quản của cụ Á Nam Trần Tấn Khải, đến cơn đau đớn với thân phận giới nữ trong từng mạch đập Lan Hinh, ái nữ đi theo con đường văn chương của cụ. Hình tượng bến nước vốn là một biểu tượng truyền thống gắn liền với tâm thức nhân gian Việt Nam, khởi nguồn từ câu ca dao. Nữ sĩ đã nới rộng 12 cõi nước quen thuộc ấy, dăng mắt niềm đàn bà trên những cái bến thật của đời người và đời cuộc. Và bây giờ chúng ta hãy tham quan Lan Đình Bến một cách cởi mở hơn, với những bức điêu khắc bằng đá qua tác phẩm của nhà thơ Lan Hinh. Bến nào, mời các bạn cùng theo chân mình nhé. Khơi nguồn từ những bến sông, bao nhiêu bến nhỉ đục trong hỡi người. Những từ phận gái sông trôi, đò giang bao nhẹ chơi vơi nẻo chiều. Bến nào trong đò em neo, thuận vợ thuận chồng tác bể đông cũng cạn. Bến công, bến sông nào bến rồi đây, thuyền em neo lại bên ngày bình yên. Chèo nâng tước lọc êm đềm, ngậm từng bực bến bước lên cùng người. Chung vui công tước với đời, ta bên ta khúc à ơi nhân tình. Nước nhà êm ấm hiển vinh, thời đại nguyên tử thế chăng. Ca nhạ tụ bát cuốn phăng bến bờ, thuyền tình một chiếc bơ vơ. 12 bến nước ngẩn ngơ sớm chiều, trao thân chi những bến liều. Bến tủ, bến đời rủ thánh thơ tiên, ai ngồi nhấp đợi thuyền em neo bờ. Mênh mông sóng cả gió to, ung dung rủ nghĩa hẳn chờ trao nhau. Ví dụ ruộng cả ao sâu, gặp phường bợm rủ hóa rầu cành hương. Ngã nghiêng lạc ngõ nhầm giường, mềm môi thích khẩu chung phường lộn tôm. Rủ vào miệng lưỡi lỏng ngôn, chửi con đánh vợ xoáy mòn thân hoa. Hóa là ngắm cõi người ta, đâu rủ hợp cận, đâu là nghiệp oan.
chị em ơi chớ đa mang, nữa là khổ hải ngổn ngang nỗi nhà. Nếu các bạn yêu thơ, hãy ghé đến Lan Đình Bến của nhà thơ Lan Hinh để trải nghiệm cuộc sống tại nơi đây. Nếu các bạn thấy video hay, hãy cho Bảo một like và một đăng ký nhé. Xin chân thành cảm ơn các bạn rất nhiều. Chào tạm biệt, hẹn gặp các bạn ở một video khác.